mọi người có khỏe không? Khánh Linh đây. Khánh muốn nói là Khánh cực kỳ tự hào về mọi người. Và mọi người đã làm hết từ của Khánh. Hôm nay người học của Khánh Linh là Mỹ Linh. The Crazy Monkey. Mỹ Linh ra đây chào mọi người nào. Mỹ. One minute, Mỹ say. Very sad. Mỹ Linh bảo là đợi Mỹ Linh 1 phút. Chào mọi người nào Mỹ. Hello everybody, I love you. Xong rồi mình có mẹ Huyền và hai nói những cái từ sai. Ok, hôm nay Khánh sẽ dạy mọi người hai cái từ này. Work với walk. Work. Walk. Mỹ Linh có thể thử nói cái từ work không? Work. Mỹ Linh nói cho mình nữa không? To hơn. Mỹ Linh nói sai. Mỹ Linh nói dài quá. Mỹ Linh nói work. Nó chỉ là work thôi. Mỹ Linh thử nói walk. Mỹ Linh nói đúng. Mẹ Huyền thử nói work. Okay, I'm ready. Work. Mẹ Huyền nói đúng. For the first time. For the first time. Round of applause. Mẹ Huyền thử nói walk. Okay. 1, 2, 3, okay. Walk. Mẹ Huyền nói đúng. Thank you. Ok, những cái từ này nó cực kỳ khó để cho phân biệt. Mọi người chỉ cần biết là cái này là thôi. Work. Cái này là walk. For example nhé, I'm going to work. Cái từ đấy tiếng Việt là gì, con giải thích luôn cho các em đi. Cái từ đấy là đi bộ. Đâu, cái từ đầu tiên cơ mà. Từ này á. Ừ. Cái từ đấy là đi làm. Ok. Với cái từ này là đi bộ. Ok. Nào con đọc lại một ví dụ có cái từ đấy cho các em nào. I'm going to work. Cái này là work. Với walk. Will have a walk. I will have a walk. Cái từ này là walk. Ok. Cảm ơn mọi người đã xem video này. Nếu mà mọi người nói được hết những cái từ này, cho vào comments below nhé. Bye mọi người. Bye. Mỹ Linh lên bye nào. Mỹ